Mấy hôm trước thì cuộc sống diệu kỳ lên đây gặp cháu Huy thì cháu còn nói chuyện được rất là nhiều, nhưng ngày hôm nay thì thấy bé là mệt hơn. Sau của em thì nó có những cái khối u, nó cục nó nổi lên trên á, em rất là khó chịu á. Đấy, rất là nhiều luôn. Bữa nay con ăn cũng được không con? Ít ăn được hả? Mệt hả? Nó không nói. Mệt không? Khỏe với mệt rồi mệt. Ngày nay là con mệt hả? Tại 5 bữa biết. Bữa biết hả? Bộ bao giờ định đi khám lại? Chắc có để ổng rồi có đi. Ổng để có điện điện cho Sài Gòn nó vô, điện nó cho mình bơi tóm vô đó, mình giờ nó mệt quá thì ấy. Đi mà giờ đi vô nó cũng làm thấy khu tục hết rồi, nó cũng cho mình về nó cực nữa. Nhưng bây giờ chủ yếu mình để cho uống thuốc cho nó khỏe ra bình nữa, chứ nó yếu nữa đi vô đường cũng sợ. Như anh Duy nói là một ngày là mấy hôm nay là em mửa 3-4 lần. Ngày nay mửa 3-4 lần luôn. 3-4 lần luôn, mà ăn thì không được mọi người. 10 ngàn cháu mà ăn 2 bữa mà không hết luôn à. Dạ. Bên này là không nói được luôn, gục con gái thôi. Nó là mày kêu vậy mày nãy nó kêu vậy đi cầm mấy bữa nó kêu một người nãy kêu nhỏ xí vậy, kêu bà mất đập nó vậy rồi dẫn xuống dẫn nó tạo sang đây lên. Em tranh thủ em mới đi Lý Sơn về, em ghé em cho cái tiền của các anh chị gửi cho cháu tí. Dạ, ở đây có 6 có nhà hữu tâm người ta gửi cho anh nè, gửi cho cháu Huy. Đấy, có chị Linh Vũ nè, chị mấy chị đây gửi ngân hàng thì anh trích theo cái không có tên tuổi đó, không có ghi dấu đó, để cho mọi người xem á. Rồi mọi người nào em biết thì em ghi tên đầy đủ. Dạ, là 3.150.000 tổng số này em gửi cho cháu mua nước rồi cho cháu uống. Cảm ơn. Rồi được rồi, con rắn con ăn vào ngang con. Đâu có ăn cơm được đâu phải không anh? Ăn cơm khó, mấy ngày nay nó ăn cơm được. Mấy ngày không ăn cơm được. Chố dinh dưỡng. Ngoài mệt không có gì nữa. Thôi con nghỉ đi, đưa cháu vào nó nằm nghỉ đi. Mệt hơn. Thôi em xin phép anh, em chạy về đã nha. Anh phụ em đi. Chú về ngon. Gục sao kìa.